Đặc trưng của nhà kẻ truyền Bắc Bộ là sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa nghệ thuật trang trí và chạm khắc. Và bây giờ tôi sẽ ký séc. Tấm séc 22 triệu đã thuộc về bạn. Bây giờ thì tôi tạm thời giữ lại tấm séc 22 triệu này, bởi vì là một tấm séc 30 triệu đang chờ bạn nếu bạn trả lời đúng câu hỏi số 11. Và bây giờ sẽ là câu hỏi số 11. Bức ảnh của tác giả Nguyễn Hữu Thông giành giải đặc biệt cuộc thi ảnh quốc tế Smithsonian 2017 có tên là gì? A. Bữa sáng chợ phiên. B. Làm hương. C. Mưa. Và D là đan lưới. Tôi phân vân rồi đó, phương án A. Mà câu này thì cũng không mất gì, nên cũng không phải nghĩ nhiều lắm. Không còn quyền trợ giúp nào cả, nhưng trả lời sai thì cũng không mất gì cả. Cho nên bạn sẽ trả lời là gì? Tôi xin chọn phương án của câu là phương án A, bữa sáng chợ phiên. Tại sao bạn lại chọn là A? Bởi vì tôi nghĩ nó là một đặc trưng riêng của Việt Nam, của cái chợ phiên. Nó có thể giới thiệu với bạn bè quốc tế chẳng hạn. Bạn đã suy luận trong một tình huống mà không còn bất cứ một quyền trợ giúp nào nữa. Vấn đề chỉ là suy luận của bạn đúng hay sai mà thôi. Vâng, mình đang... Và bây giờ chỉ có máy tính mới biết suy luận của bạn đúng hay sai. Bữa sáng chợ phiên, xin chúc mừng bạn. Trong lịch sử của giải ảnh quốc tế Smithsonian mới chỉ có 2 nhiếp ảnh gia người Việt từng vinh dự đoạt giải đặc biệt, giải thưởng cao nhất của cuộc thi này. Năm 2014 có bức ảnh đan lưới của Phạm Thị. Và với câu hỏi vừa rồi chúng ta biết thêm một thông tin nữa, đó là bức ảnh về một phiên chợ. Như vậy là rất xuất sắc, suy luận rất chính xác. Bạn Nguyễn Xuân Tùng đã có một tấm séc thứ hai trị giá 30 triệu. Một lần nữa chúc mừng bạn. Và bạn sẽ không cầm tấm séc này về ngay. Tôi muốn thử sức thêm. Và tại sao lại không thử sức thêm, đúng không ạ? Nếu trả lời đúng câu hỏi tiếp theo, câu hỏi số 12, tấm séc của bạn sẽ là 40 triệu. Bây giờ thì bạn tự tin chứ? Tôi rất thoải mái từ câu số 9 tới 10. Bởi vì ngay từ đầu nói là được tham gia nó là một cái rất là vinh dự rồi. Và chúng tôi chúc bạn may mắn ở câu hỏi số 12. Bây giờ sẽ là câu hỏi số 12. Bài hát Màu Hoa Đỏ của nhạc sĩ Thuận Yến được phổ từ lời thơ của ai? A. Xuân Xanh. B. Nguyễn Đức Mậu. C. Phạm Tiến Duật. Và D là Tạ Hữu Yên. Phạm Tiến Duật thơ rất nổi tiếng về cái mẹ tôi đã rất là hay hát bài này, nhưng mà chỉ biết nhạc sĩ Thuận Yến như là phổ thơ thì tôi không còn một sự trợ giúp nào, tôi cũng không có một ý tưởng gì. Giữa cái sống và cái chết, em xin chọn. Và thật bi kịch nếu như trở về 0%. Không phải bi kịch với em, trong đời em gặp bi kịch rồi. Nhưng cũng rất tiếc nuối khi phải rời cuộc chơi lúc này. Không hề tiếc. Có nghĩa là rời luôn cũng được, không sao cả. Em vẫn ngồi xem. Hết giờ rồi. thật lần lượt. Kinh khủng. Kinh khủng. Câu này tôi không chắc chắn, tôi xin dừng cuộc chơi ở đây. Bạn dừng cuộc chơi. Vâng, câu này không chắc chắn. Nhưng nếu chơi tiếp sẽ trả lời là gì? Nếu mà chọn thì chọn Phạm Tiến Duật. Có nghĩa là nếu chơi tiếp bạn sẽ chọn là C, Phạm Tiến Duật. Vâng, nhưng mà mình Vâng, không chắc chúng tôi chắn. sẽ thông báo với bạn rằng là bài hát Màu Hoa Đỏ được nhạc sĩ Thuận Yến phổ thơ của nhà thơ Nguyễn Đức Mậu vào năm 1991. Như vậy câu trả lời là B. Bạn dừng cuộc chơi là sáng suốt. Tấm séc 30 triệu chắc chắn đã thuộc về bạn. Vâng, nhưng mà có lẽ là trước khi rời trường quay của Ai Là Triệu Phú thì hoặc là hát một câu hoặc là làm một cái tiếng chim gì đấy chứ để tặng khán giả. Vâng. Chim chào mào nó rất vui và nó như một lời chào. Như một lời chào, xin mời bạn. Một lần nữa xin cảm
người chơi thú vị. Chúng tôi cũng cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin chào và xin hẹn gặp lại quý vị vào tuần tới.